Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 115, sau khi đám người trẻ tuổi thượng giới xuất hiện và giao chiến ác liệt, sau đó bọn họ đã liền rời đi. Còn Thạch Hạo, ở tại Chu Thôn, anh ấy vẫn tiếp tục quá trình tu luyện của mình. Sau lưng anh ấy, 10 tòa động thiên cũng được khai mở. Phía trước ngực nơi Chí Tôn cốt khi trước ở đó, giờ đây nó lại một lần nữa phát sáng, hào quang không ngừng tỏa ra xung quanh nơi này. Và rất nhanh, quá trình tu luyện của Thạch Hạo cũng kết thúc. Bởi vậy, con chim lúc trước đã liền xuất hiện đi tới gần Thạch Hạo. Lúc này nói chuyện với nó, Thạch Hạo cảm thấy con chim này vô cùng đặc biệt. Bởi vậy, anh ấy đã quyết định đặt cho nó là Tứ Bạch và dẫn nó theo bên mình. Thời gian trôi qua, sau khi thương thế hồi phục, cuối cùng Thạch Hạo đã quyết định cáo từ mọi người trong thôn và lên đường đi khám phá thượng giới. Bởi vậy trước khi đi, trưởng thôn cũng không quên nhắc nhở Thạch Hạo vài điều. Nghe xong, Thạch Hạo cũng liền gật đầu đồng ý. Ngay sau đó quay đầu lại, hai cánh khẽ động, Thạch Hạo liền cùng với Tứ Bạch phóng người về phương xa, nơi Bất Lão Sơn tọa lạc. Ở giữa không trung, Thạch Hạo trò chuyện với Tứ Bạch rất vui vẻ. Thế nhưng, con chim kia khi bị Thạch Hạo châm chọc thì lại không vui chút nào. Thời gian qua đi, Thạch Hạo rốt cuộc cũng tới được nơi mình cần. Tại đây, anh ấy cũng nghe ngóng được một vài thông tin về gia đình mình. Đầu tiên, đó chính là Tần Hạo. Sau khi đi lên thượng giới, anh ấy đã ngay lập tức tạo nên uy danh và trở thành thiên tài trẻ tuổi. Còn phụ thân Thạch Tử Lăng, sau khi đi lên thượng giới, ông đã liền đại náo Bất Lão Sơn. Sau đó lại đi tới đảo Ác Ma để tìm kiếm một thứ gì đó. Bởi vậy, Thạch Hạo suy đoán chuyện này rất có khả năng liên quan tới tổ phụ Thạch Trung Kiên của mình. Chính vì thế, Thạch Hạo đã liền cùng Tứ Bạch đi tới đảo Ác Ma. Và rất nhanh, sau quá trình dài di chuyển, Thạch Hạo cũng tới được đảo Ác Ma, nơi lao tù giam giữ những tội nhân của Bất Lão Sơn. Ở nơi đó có một hòn đảo lơ lửng giữa trời, xung quanh của nó hoàn toàn bị mây mờ che phủ, sấm chớp xuất hiện những tiếng rền vang, làm nơi đây tràn ngập trong bóng tối. Nhanh chóng đặt chân lên đảo, Thạch Hạo cũng gọi Đả Thần Thạch ra ngoài. Sau đó, hai người cũng liền cùng nhau tiến vào bên trong. Thế nhưng, ngay khi đi vào, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch lại đột nhiên phát hiện điều kỳ lạ. Bởi vậy, anh ấy đã liền dùng con mắt trùng đồng quan sát thử, và ngay lập tức, hình ảnh về Gia Gia cũng liền xuất hiện trước mắt Thạch Hạo. Lúc này, trên tay đại ma thần Thạch Trung Kiên đang cầm một viên thần đan tỏa ra ánh vàng cực kỳ mãnh liệt. Ngay lập tức, ông cũng liền bỏ nó vào trong miệng và nuốt toàn bộ viên thần đan kia. Bởi vậy, ngay lập tức một tên coi ngục đã liền lao tới ngăn cản ông lại. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, thần đan đã phát huy sức mạnh, ánh vàng bao phủ khắp người đại ma thần, một luồng sức mạnh đột nhiên bạo phát. Sau đó, lấy khí thế vô địch, đại ma thần ngay lập tức tung quyền cước lao thẳng về phía tên cai ngục kia và bắt đầu giao chiến với hắn. Trong không trung, quyền cước giữa hai người không ngừng va chạm. Tới cuối cùng, đại ma thần rốt cuộc cũng đánh bại được tên kia, sau đó rời đi khỏi nơi này. Lúc này, biết được sự tình Gia Gia mình còn sống, Thạch Hạo cũng thấy yên tâm hơn phần nào. Cất con mắt trùng đồng, Thạch Hạo cẩn thận quan sát. Theo cảm nhận của anh ấy, dường như nơi đây có rất nhiều bảo vật. Bởi vậy, phóng người lên, anh ấy cùng Đả Thần Thạch đã liền lao vào sâu bên trong. Đến khi dừng lại, hai người cũng liền kiếm được một vài món đồ tốt. Sau đó thân hình khẽ động, chỉ trong tích tắc đã phóng người tới được nơi trung tâm. Ở nơi đó, trước mắt Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch đột nhiên xuất hiện một cái hồ lớn. Tưởng truyền nơi đây giam giữ rất nhiều chân thần thời thượng cổ. Thế nhưng, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch lại không biết, dưới sự phối hợp của hai người, pháp trận nơi này rốt cuộc cũng được mở ra. Ở phía dưới sâu, những luồng ánh sáng đột nhiên lóe lên. Sau đó từ phía dưới đáy, đột nhiên có vài cái bóng lao vút đi, làm nơi đây rung động kịch liệt. Nhìn thấy nó, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch cũng phải giật mình khiếp hãi. Thế nhưng khi đám người kia biến mất, một thứ đặc biệt lại đột nhiên xuất hiện. Đây là cây cỏ rất kỳ lạ, vàng óng trong suốt, tổng cộng có 5 lá lượn lờ tia điện, văng lên xoèn xoẹt, bùng phát ra sức mạnh sấm chớp vô tận. Bởi vậy, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch đã liền cùng nhau hợp lực để phong ấn nó lại, ngăn không cho nó bạo động. Sau đó, khi đã phong ấn thành công, hai người cũng liền lấy nó đi và nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Khi xuất hiện lại, hai người đột nhiên khiếp hãi. Nương theo đó ở bên ngoài, một cảnh tượng hỗn loạn đang diễn ra, và nhân cơ hội đó, Thạch Hạo cũng liền trốn đi. Liệu rằng tiếp theo sẽ có gì đặc biệt diễn ra nhỉ? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết các bạn nha. Đến đây thì hết tập 116 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.